Recently we've been building sailboats. We've been challenging the students to think creatively about a number of different variables, what shape the hull or body of the boat's meant to be, what materials they can use to make it waterproof or water resistant. I'm just make it to be float because the first time I know that our team boat could be sink. We need to think out the idea that our team idea is to make some foil around the way there the water could go in to make there's some air stuck inside the straw, so that means the air will keep the boat will not sink. Additionally, we've been looking at sail design. What shapes are best for catching wind while not catching so much wind that it pulls the boat over and flips. Going around and In the sail, in here there's a pirate skull. It has a skull with swords on it, which I drew, and I'm pretty proud of myself. About the pirate flag, I was about to put somewhere on the boat because some of my teammates didn't like it on the tip of the top. I didn't really like it very much, so I destroyed it into a million pieces. A lot of times people think failure is a bad thing, but in STEAM and in life in general, we learn through failure and how to overcome that failure. And the students have had a number of different opportunities to test different designs and improve their previous designs, or start from scratch and try something brand new. So it's a really good opportunity for students to sort of think creatively, work in small groups, and be independent. And build something that is theirs. We use sticks, straw, and some foil. No, many foil. So we got plastic paper, chopsticks, and some popsicle sticks, some straw, some laminate foil, some cardboard, and some hot glue. Mr. Matt told us to make the sail. We have to make it waterproof so it won't sink, and we have to make it float. We have to make it sealed, and we have to add some weight. So Mr. Matt say when it's a little bit heavy means it's really good. 3, 2, 1. And they're off, oh, the calamity, they're just all over the place. There's one strong movement towards the end, there's one with a hard right turn. Oh, are we gonna make it to the end? Who knows? Oh, we have finally. We got plastic straw, foil, and cardboard player, stick, and chopstick. And that is really what STEAM is all about, is learning from your mistakes and correcting them as best as you can. What's your story today? Our story is about a cat gets lost in a castle. Wow. All right, guys. Off you go. Give me a little clap. We were studying optical engineering, which is studying how light affects different materials. And then we decided to make it more of an interactive project. So we worked together with the students to create these small shadow puppet theatres using recycled materials and creating optical illusions using shadows and adding some transfers to it. We were able to create these small little theatres where they created the story, the characters, the puppets, absolutely everything themselves as a team. Once upon a time, there was a cat. One day, a cat gets lost in an old castle. Next, the cat gets in the cage and starts to meow. Meow, meow. The cat waits and waits. Then a knight comes to rescue the cat. The knight fights the ghost and rescues the cat. Finally,
We spent a very long time on this, quite a few weeks, so we made sure that we had a engineering process we would go through, which starts with a planning phase, asking questions, working things out. Following that, creating different ideas and seeing what would work together. We always try and follow a process which allows them to be open to go in different directions while still maintaining a controlled environment. Always learning about social skills such as teamwork and understanding when we have problems, how to manage them together without affecting our emotions and trying to find the best results. A lot of solving issues which came across, meaning that their motor function skills also was a great benefit from this too. It was really nice to see how happy they were. It's great to see that they're interested in it. I think that this is a great opportunity for them to experience education from a different way. Instead of their traditional way of sitting down and learning how everything works, they were able to, touch things, move around, pick up stuff, have their own choices, which I think really is nice to see that they can come out in a different way here, express themselves, which is really nice to see. Xin chào mừng tất cả các ba mẹ đang theo dõi chương trình hội thảo cộng đồng với chủ đề kiến tạo thế hệ mới với tư duy thiết kế. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Thanh Thảo, rất vinh dự được đồng hành cùng các ba mẹ và các diễn giả trong buổi chia sẻ ngày hôm nay. Ba mẹ thân mến, trường phổ thông Dewey được thành lập từ năm 2015 với gần 7 năm phát triển và nhận được rất nhiều sự tin yêu của các quý vị phụ huynh. Trong năm học 2020 năm 2021, Mount Vernon School, gọi tắt là MVS, đã trở thành đối tác của chương trình tích hợp của trường The Dewey School. MVS được xếp hạng là một trong 10 trường đổi mới sáng tạo nhất nước Mỹ, thuộc top đầu các trường tư thục tốt nhất bang Georgia. MVS là trường tiên phong trong việc áp dụng phương pháp tiếp cận design thinking, tư duy thiết kế trong học tập. Và ngày hôm nay, The Dewey School cùng với Mount Vernon School kết hợp tổ chức hội thảo kiến tạo thế hệ mới với tư duy thiết kế nhằm đem đến cộng đồng thầy cô, cha mẹ và học sinh Việt Nam những thông tin hữu ích về phương pháp giáo dục tiên tiến trên thế giới. Vâng, và đến buổi hội thảo ngày hôm nay thì tôi xin trân trọng giới thiệu những vị khách quý, đó chính là các chuyên gia giáo dục từ trường Mount Vernon School và The Dewey School. Xin trân trọng giới thiệu cô Alexandra, giám đốc điều hành tại Mount Vernon Ventures. Xin chào, my name is Alex Blumenkrantz. It's very nice to see everyone. Thank you for having us here. Thầy Chris Andres, chuyên gia về tư duy thiết kế, giáo viên môn MDE. Xin chào, I'm Chris. I teach middle school maker design engineering. It's good to see you. Và cô Lê Thị Thảo, trưởng ban khoa học tự nhiên, hội đồng khoa học và sư phạm tại The Dewey School ạ. Vâng ạ, cô Thảo xin chào tất cả các quý vị phụ huynh ạ. Ba mẹ thân mến, thế kỷ 21 làm thế kỷ với slogan đổi mới sáng tạo và sẵn sàng đối mặt với những thách thức và thay đổi. Chắc hẳn là các ba mẹ đang rất là băn khoăn, thế giới thay đổi như thế nào, thế giới cần điều gì và điều gì bị đào thải, cũng như phương pháp tiếp cận nào giúp các con rèn luyện được các kỹ năng cần thiết để trở thành những người giải quyết vấn đề có kỹ năng và bản lĩnh. Thấu hiểu được những băn khoăn đó thì The Dewey School đã mang đến phương pháp học rất hiện đại, đó chính là tư duy thiết kế. Đây là một hướng đi mới trong việc giúp học sinh đón đầu thách thức, chủ động trong việc giải quyết vấn đề và làm chủ tình huống với sự đồng cảm để tìm kiếm giải pháp. Vâng, và đến với buổi hội thảo này, chúng ta sẽ được tìm hiểu những thông tin chính sau ạ. Thứ nhất là chúng ta sẽ đi tìm hiểu về tư duy thiết kế là gì. Thứ hai là tại sao lại là tư duy thiết kế. Thứ ba là tư duy thiết kế thì được triển khai trong nhà trường như thế nào. Thứ tư là tư duy thiết kế được triển khai ở nhà như thế nào. Và cuối cùng sẽ là phần hỏi đáp với các diễn giả của chúng ta. Và cũng không để ba mẹ phải chờ lâu nữa, tôi xin mời các chuyên gia của chúng ta sẽ bắt đầu chương trình ạ. Kính mời các thầy cô ạ. Cảm ơn cô Thảo ạ. Và đúng như cô Thảo bật mí thì cuối buổi ngày hôm nay thì các chuyên gia của chúng ta sẽ dành tặng cho các ba mẹ một số những công cụ rất là hữu ích để chúng ta có thể hướng dẫn con luyện tập thêm về tư duy thiết kế tại nhà. Hi Miss Alex and Mr. Chris, you ready? Yes. Yes. Ooh. Okay. Yes. So Alex, we'll start with, what is design thinking?
Vâng ạ, chào các bố mẹ, thì thầy là thầy Chris Andes và thầy sẽ bắt đầu với phần là cái tư duy thiết kế là gì ạ? Here at Mount Vernon, we use design thinking as a way to build curiosity in all of our students. It is a mindset, is an approach to engaging with the world around us and looking for opportunities to make an impact. Vâng ạ, thì thầy Chris có chia sẻ là tư duy thiết kế là một trong những phương pháp tiếp cận mà được trường Mount Vernon sử dụng để xây dựng cho học sinh tính tò mò, cũng như là một cách tiếp cận để giúp cho học sinh có khả năng giải quyết vấn đề một cách độc lập và sáng tạo ạ. So Mount Vernon, our design thinking is an approach to learning, collaboration, and really problem solving. It encourages learners to be curious about the world around them, to think divergently, have lots of different ideas and lots of different solutions, and be able to try and test and learn from their mistakes. Vâng ạ, thì tư duy thiết kế là một trong những cái hướng tiếp cận mà để cộng tác, học tập và giải quyết vấn đề. Đặc biệt tư duy thiết kế giúp khuyến khích các em học sinh suy nghĩ một cách khác biệt, sáng tạo hơn, và đặc biệt là để xây dựng cái tính tò mò lâu dài của các em, để các em có thể suy nghĩ ra các cái giải pháp, có thể là rồi sau đó mô hình hóa rồi kiểm tra các cái giải pháp của mình. So at the core of design thinking, there are three things that are the most important: empathy, prototyping, and feedback. Vâng ạ, thì trong tư duy thiết kế thì có 3 cái khái niệm cốt lõi và rất hy vọng là các anh chị phụ huynh có thể nhớ, và chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm về cái vấn đề này. Đầu tiên đó là sự thấu cảm, thứ hai là mô hình hóa, và thứ ba là phản hồi ạ. So we start with empathy, and empathy is different than sympathy. So if you, we'd like to get some information from our parents and families. If you want to put in the chat what you think the difference is between empathy and sympathy, we can hear from you. Vâng ạ, câu hỏi đầu tiên mà cô Alex muốn dành cho các anh chị phụ huynh đó chính là theo các anh chị thì thấu cảm và cảm thông thì khác nhau ở cái điểm gì ạ? Oh, we get the first answer. Empathy means like we can understand the people that we are talking with, what they are thinking and what they want. Very good. So when we're thinking about empathy, or sympathy rather, let's start with sympathy. We're usually feeling sorry, like we are trying to understand how somebody might feel, but we don't really understand. We just know that something is different and we recognize that. Vâng ạ, thì thầy Chris sẽ chia sẻ cái phần mà điểm khác biệt giữa cảm thông và sự thấu cảm ở đây. Thầy có chia sẻ là sự cảm thông chính là khi mà các anh chị nói đến cảm thông thì chúng ta có thể hiểu là chúng ta biết là có cái điều gì đó khác biệt và chúng ta cố gắng để hiểu xem là cái người mà chúng ta đang nói chuyện đấy đang gặp vấn đề gì và chúng ta cố gắng để hiểu. Empathy is really understanding what it's like to be in the other person's situation. So if it's a very cold day and you have a jacket and you notice somebody who doesn't have one and you know that they're cold, you can empathize. You know what it's like to be cold. You sympathize that they don't have a jacket. Vâng ạ, thì thầy có lấy một ví dụ đó chính là thế thì sympathy tức là sự cảm thông, thì chúng ta đang ví dụ như là một ngày rất là lạnh chẳng hạn, chúng ta đang đi ở ngoài đường thì chúng ta đang có áo khoác và chúng ta nhìn thấy một người là đang không mặc áo khoác, thì chúng ta sẽ thấy là rất là cảm thông với người đấy vì người ta không có áo khoác. And empathy is really based on how well we understand based on our experiences. How well have I tried to understand what it's like to be in another person's point of view? Và cái sự thấu cảm chính là ta đặt mình vào vị trí của người khác và thực sự hiểu là cái cảm giác của người đó là như thế nào, và chúng ta như là cái người đó và nhìn cái vấn đề theo cái góc độ của người đó. Yes. So and now, Alex, are we moving into prototype? Yes. Mm-hmm. Okay, so when we talk about prototyping, we have an idea and we want to make that idea tangible for others. So we want them to be able to, we want to share it. So our prototype is how we're trying to get our ideas
transferable. Vâng ạ, thế thì mô hình hóa chính là cái quá trình mà chúng ta trực quan hóa tất cả những cái ý tưởng của chúng ta ra để sao cho tất cả mọi người cùng có thể hiểu được và có cùng một cái thế giới quan. Và khi mà mô hình hóa như thế thì chúng ta chính là cái việc là chúng ta đang hiện thực hóa tất cả những cái ý tưởng của mình để làm sao đó ra được cái thế giới thực ạ. Yes. And prototyping can be done first with pencil and paper, then to better materials like making out of cardboard, maybe using wood later on, or using advanced tools like laser cutters and 3D printers. Vâng, và mô hình hóa thì có thể bắt đầu bằng những cái công cụ rất là cơ bản và đơn giản, ví dụ như là bút chì này, giấy này, và lúc đó thì các con có thể vẽ này, rồi là mô hình hóa, trực quan hóa bằng hình ảnh. Nhưng sau đó thì khi mà đã có cái ý tưởng trực quan rồi thì chúng ta học sinh có thể bắt đầu là mô hình hóa bằng những cái nguyên vật liệu khác hơn, khó hơn, ví dụ như là sử dụng giấy bìa cứng, và sử dụng sau đó thì có thể là sử dụng cả các cái máy cắt laser. And the third core concept that is equally important with empathy and prototype is this idea of feedback. Feedback to help us see how our prototype might be affecting the person or system that we're trying to affect. Vâng ạ, và cái yếu tố thứ ba và quan trọng không kém gì so với sự thấu cảm cũng như là mô hình hóa, đó chính là nhận phản hồi. Thì ở đây ý nghĩa của việc nhận phản hồi đó chính là chúng ta sẽ để chúng ta xem là cái giải pháp của chúng ta đã có tác động như thế nào đến cái người dùng thực sự, cũng như là hoặc là cái hệ thống mà chúng ta đang thiết kế giải pháp cho ạ. Và đây là một cái điều cực kỳ quan trọng trong tư duy thiết kế, bởi vì nó sẽ giúp chúng ta không chỉ là tập trung vào cái người thiết kế mà tập trung vào cái người sử dụng cái giải pháp của chúng ta. Yes. The most important part of feedback in the design thinking as a whole is that as designers, we want that feedback, and building a culture where we look to make things better is why the feedback is so important. And so as long as we're looking for feedback, then we know that there's a possibility to make things better. Và một trong những cái điểm mà thầy rất nhấn mạnh ở trong cái khái niệm cốt lõi của tư duy thiết kế, đó chính là việc xây dựng một cái văn hóa mà để đưa ra phản hồi cũng như là nhận lại phản hồi thì là một cái việc quan trọng để giúp cho chúng ta cải tiến các cái sản phẩm của chúng ta cũng như các cái thiết kế của chúng ta. Chính vì vậy là mỗi khi mà chúng ta nhận được phản hồi hoặc chúng ta đưa ra phản hồi thì các học sinh luôn sẽ có cái tư tưởng là đấy chính là cái cơ hội mà chúng ta có thể đưa ra được những cái thiết kế tốt hơn và cải tiến thiết kế của mình tốt hơn. So now looking at design thinking as a process, there are many different forms, but most forms have these 5 very important parts: empathy, define, ideate, prototype, and test. Vâng ạ, như các anh chị đang được nhìn ở trên màn hình ở đây, đó chính là quy trình của tư duy thiết kế. Thì ở trên mạng hoặc là ở các cái tài liệu khác, các anh chị có thể thấy rất là nhiều những cái phiên bản khác nhau. Tuy nhiên, đây là một trong những cái phiên bản mà được sử dụng nhiều nhất, vì nó đi theo cái hướng vòng tròn và nó có 5 bước. Bước đầu tiên là thấu cảm, bước thứ hai là xác định, bước thứ ba là lên ý tưởng, bước thứ tư là mô hình hóa các cái ý tưởng của mình, và bước thứ 5 là kiểm tra nó. And even this diagram that has arrows going in each direction, design thinking can sometimes be disorganized, and you can bounce around in the different phases of this model. Vâng ạ, thì như các anh chị có thể nhìn thấy là ở trên màn hình thì có các cái mũi tên chỉ theo hướng rất là xuôi như thế này, là bắt đầu từ thấu cảm rồi định nghĩa rồi lên ý tưởng rồi mô hình hóa rồi kiểm tra. Thế nhưng mà trong thực tế khi mà các con làm hoặc là chúng ta thiết kế ra cái giải pháp thì nó có thể đi chéo nhau qua các từng bước. Ví dụ như là chúng ta đang lên ý tưởng và chúng ta thấy là các cái ý tưởng này của chúng ta không hoạt động, thì chúng ta lại quay lại xác định xem cái vấn đề mà chúng ta đang giải quyết là gì, xong sau đó là chúng ta lại tiếp tục cái quy trình này ạ, và nó sẽ không đi theo một chiều như thế này mà nó có thể đi theo nhiều hướng. So starting in the empathy phase, we're really trying to understand who our user is and what the scenario that we're trying to affect is.
So we want to do a lot of research and understanding of for the specific user. Vâng, và bước đầu tiên là bước thấu cảm. Ở trong bước này thì chúng ta sẽ làm rất nhiều những cái nghiên cứu để chúng ta thực sự hiểu đó chính là ai là cái người dùng giải pháp của chúng ta. Và chúng ta thực sự là phải làm nghiên cứu để hiểu được cái bối cảnh mà người dùng của chúng ta đang ở đấy là gì. And I'm sorry if I'm going too quickly through these phases, but we'll continue on learning about each one further on the. So in the define phase of design thinking, we're really looking at narrowing down either a problem or defining the specific needs of the user so that we can find an opportunity for design. Vâng ạ, và bước tiếp theo chính là bước xác định. Xác định ở đây chính là xác định cái nhu cầu thực tế cũng như cái vấn đề mà chúng ta sẽ đi giải quyết. Ở đây thầy có dùng một từ là ok, chúng ta sẽ thả cái mỏ neo của chúng ta ở đâu, tức là sẽ có rất là nhiều vấn đề liên quan đến người dùng. Tuy nhiên là chúng ta chọn một vấn đề mà được coi là quan trọng nhất với người dùng để giúp người dùng giải quyết cái vấn đề của họ. Now that you've decided on an opportunity for design, now is one of the fun parts. You ideate, coming up with some ideas, brainstorming ways to address the problem that might meet or the solution that might meet the needs of our user. Vâng ạ, và đến bước tiếp theo chính là thầy giải thích đó chính là bước rất là vui ạ. Chính là cái bước mà chúng ta sẽ nghĩ ra rất là nhiều ý tưởng. Ở cái bước này thì chúng ta khuyến khích học sinh là nghĩ ra càng nhiều ý tưởng càng tốt ạ. Và không giới hạn chúng ta cái thời điểm này là cái thời điểm vàng để chúng ta có thể nghĩ ra rất nhiều ý tưởng để biến những cái ý tưởng của chúng ta thành hiện thực ạ. Yes. After ideating and landing on an idea, we need to be able to transfer ideas and share them. So we start in our prototyping. And once we start at the lowest resolution with pencil paper, and like I said earlier, improving our resolution into better materials later on. Và đến bước tiếp theo khi mà chúng ta đã có ý tưởng rồi thì sẽ là cái bước mà chúng ta hiện thực hóa, tức là trực quan hóa các cái ý tưởng của chúng ta thành một cái ý tưởng mà mọi người có thể nhìn được, có thể hiểu được. Và khi đến cái bước này, tức là bước mô hình hóa, thì chúng ta sẽ có thể bắt đầu bằng những cái công cụ rất là đơn giản, ví dụ như là bút chì này, tẩy này, giấy này, và sau đó chúng ta sẽ bắt đầu nâng cấp dần lên. Khi mà chúng ta có cái ý tưởng rõ ràng rồi về cái thiết kế của chúng ta thì lúc đó chúng ta mới bắt đầu nâng cấp lên các cái nguyên vật liệu khó hơn. Ví dụ như lúc nãy thầy cũng đã nhắc ở phần trước, đó chính là dùng bìa cứng này, hay là thậm chí là dùng các cái nguyên liệu mà phải cắt bằng máy cắt laser. Another part of prototype that's so important is being able to be able to test the ideas, right? So that sometimes just seeing the size of it is one aspect of the prototype, but also seeing how it functions before we offer it to someone to let them offer us feedback. Và cái bước cuối cùng ở trong cái quy trình tư duy thiết kế này đó chính là bước kiểm tra xem là cái sản phẩm của chúng ta có đang hiệu quả hay không. Và trước khi mà chúng ta bắt đầu sản xuất hàng loạt thì chúng ta sẽ cần phải có một cái mô hình và chúng ta kiểm tra để nhận feedback, nhận phản hồi từ người dùng thực sự, để sao cho chúng ta có được một cái thiết kế đủ tốt để chúng ta có thể triển khai ra khi mà chúng ta sản xuất nhiều. Another phase of the design thinking model is this idea of testing, this idea of deploying our idea and offering it to our users or offering it to other team members to see what feedback they can give us to help improve our idea. What things work, what things don't work, what can we change? Và một trong những cái khía cạnh tiếp theo của việc test đó chính là việc kiểm tra sản phẩm của chúng ta, đó là chúng ta triển khai ra, tức là chúng ta sẽ lấy phản hồi không chỉ ở trong team của chúng mình nữa, trong đội nhóm của mình nữa, mà chúng ta sẽ lấy phản hồi từ những người khác và cả những người dùng thực sự, để chúng ta có thể thực sự là hiểu và nghe được cái phản hồi từ cái việc mà chúng ta thiết kế các cái giải pháp cho họ. Thì đấy là một trong những cái bước rất là quan trọng trong quy trình tư duy thiết kế ạ. In each of the phases, we still continue to think about our three major concepts of empathy, prototype, and feedback, and it can push us into the other phases at different times.
Và ở trong những cái bước này thì nó được tổng hòa và nằm trong ba cái khái niệm cốt lõi của tư duy thiết kế, đó là sự thấu cảm, mô hình hóa cũng như là kiểm tra, nhận phản hồi. Thế thì thầy muốn nhắc lại một lần nữa với các anh chị phụ huynh, đó chính là các cái bước này nó sẽ không phải lúc nào nó cũng thuận lợi đi theo từng bước như thế này, mà sẽ có thể là nó sẽ đi theo nhiều chiều và nó sẽ phải kiểm tra lại rất là nhiều lần ạ. Yes. So at Mount Vernon, design thinking is one of the pillars that we have here as part of our pedagogy and curriculum for the school. Vâng ạ, tại trường Mount Vernon thì tư duy thiết kế là một trong những trụ cột mà để tạo nên cái thương hiệu cũng như tạo nên cái đặc sản của trường Mount Vernon, đó chính là trong cái phương pháp cũng như là triết lý dạy học của trường Mount Vernon ạ. And one of our design drivers is at Mount Vernon is how might we make school life more reflective of real life? And we feel that the design thinking methodology really allows students at all ages to begin doing real work during school time. Và cô cũng chia sẻ là tại trường Mount Vernon thì cái thời điểm mà lúc mà là thành lập trường thì các anh chị trong hội đồng trường thì cũng đã suy nghĩ với việc là sẽ chuẩn bị một cái trường học mà nó sẽ giống như một cuộc sống thật đối với các học sinh, để các em có thể trải nghiệm ở trong trường cũng như có được cái trải nghiệm gần gũi nhất với cuộc sống. Thì tư duy thiết kế là một trong những phương pháp mà đưa học sinh của Mount Vernon đến với cuộc sống gần gũi hơn và các em được làm việc trên các cái đồ vật thật. So design thinking actually originated in the 1950s and the 1960s in the business world. The movement to incorporate it into the field of education really started at Stanford University in California. Thì cô chia sẻ là về lịch sử một chút của tư duy thiết kế. Đầu tiên là tư duy thiết kế thì lần đầu tiên được chia sẻ cũng như là được thành lập, được sáng tạo vào những năm 1950, 1960 cơ, nhưng mà chủ yếu là sẽ liên quan đến các lĩnh vực về kinh doanh. Tuy nhiên là nó chỉ thực sự khi mà bắt đầu được lồng ghép vào giáo dục khi mà Đại học Stanford của bang California bắt đầu đưa vào chương trình giảng dạy. So in this photo, there are a group of students who produced automatic hand sanitizers at a university in Vietnam. They were working with a real problem and project in the real world, and they used design thinking to prototype this machine. Thế ý tưởng đầu tiên đó mà cô muốn chia sẻ về lịch sử của tư duy thiết kế với các anh chị phụ huynh, đó chính là tư duy thiết kế thì đầu tiên là được bắt đầu ở trường đại học. Thì ở đây cô cũng thấy có được một cái ví dụ rất là hay. Cô thấy là trường đại học Bách Khoa thì một đại học Bách Khoa Đại học Đà Nẵng thì một nhóm học sinh, các em trong cái thời điểm mà Covid bùng phát rất là mạnh ở đại học ở khu vực Đà Nẵng, thì các em cũng đã đưa ra những cái ý tưởng rất là hay, và đặc biệt là đây là một trong những cái ý tưởng mà làm nguồn gốc cho sự bùng nổ sau này của các máy rửa tay tự động ở Việt Nam. Thì cô cũng rất là ghi nhận cái này ạ. So now we'll be able to talk about a story that we tell very often here at Mount Vernon. Oh, thank you. Go ahead, Chris. Did you want to share the story? Very revealing story. Some years ago, an engineer at General Electric came up with a new way to look at images of the body beyond using X-rays. Vâng ạ, thì đây là một trong những câu chuyện mà các thầy cô muốn chia sẻ để truyền cảm hứng tới các anh chị phụ huynh. Đây là câu chuyện về một kỹ sư điện tổng hợp, và tại cái thời điểm đấy ông đang luôn tìm kiếm một cái giải pháp để có thể chụp ảnh cơ thể con người thay vì dùng tia X-quang ạ. His name was Doug Dietz, and he invented the MRI machine, which is the magnetic resonance imaging machine, in order to get more clear images of different layers of the body. Và tên của người kỹ sư đó là ông Doug Dietz, và ông là một trong những nhà sáng chế ra máy cộng hưởng từ, và để có thể là chụp cộng hưởng để có thể nhìn thấy được một cái hình ảnh rõ nét hơn về cơ thể của con người ạ. And if you're familiar with the MRI machine, or if you've ever had any of these images done, it's you go into this tube and there's this massive
things surrounding you, and there's a lot of loud noises, but the images are very detailed and very useful for the medical field. Nếu các anh chị phụ huynh đã từng có trải nghiệm với máy cộng hưởng từ thì các anh chị sẽ thấy là khi mà chúng ta được đưa vào bên trong cái ống này thì sẽ có rất là nhiều tiếng ồn và thậm chí là rất là kinh khủng đối với một số anh chị. Thì khi mà máy bắt đầu hoạt động thì mặc dù là tạo ra những cái tiếng ồn kinh khủng khiếp như thế nhưng lại tạo ra những cái bức ảnh về cơ thể của chúng ta rất là rõ nét và dễ nhìn ạ. It is a major medical breakthrough in diagnosing injuries and other issues with the body. When he wanted to start using this for children, he ran into his first real problem. Vâng ạ, thì đây là một trong những đột phá về mặt khoa học trong lĩnh vực y học tuy nhiên mà khi mà ông bắt đầu triển khai cái máy này và bắt đầu muốn thử với trẻ em thì bắt đầu vấn đề đầu tiên đã xuất hiện ạ. When children would go into the MRI machine, they were by themselves. They had to be very still, and there's a lot of loud noises and a lot of it's a scary experience for smaller children. Với những em nhỏ mà lần đầu tiên mà vào những cái máy này thì việc đầu tiên mà các em làm đấy chính là phải nằm im, trong khi mà bên cạnh các em đang có rất là nhiều tiếng động như thế. Nhưng nói tụm chung lại thì cái cảm giác đối với các em chính là cảm giác cực kỳ sợ hãi. Where Doug Dietz had created this amazing device, he actually also inadvertently created some scary thing and it was very scary to younger children, so he had to redesign it. Và mặc dù là đây là một trong những cái đột phá trong lĩnh vực y tế, nhưng mà đối với trẻ em thì nó là một trong những thiết bị mà được coi là tồi tệ nhất đối với trẻ con khi mà trẻ em sử dụng ạ. So he went on to change the way it looked and change the way that children interacted with this device. Và nhà kỹ sư đó đã thay đổi cách mà cái ngoại hình, cái diện mạo của cái máy này, cũng như là thay đổi cái trải nghiệm của các em nhỏ khi mà các em sử dụng cái máy này ạ. And what he ended up having to do was he had to rethink what was going to help the children feel more relaxed when they were inside the machine. So he came up with, or he actually had some people work on the design of what is the adventure series models of his MRI machine for children. Và khi mà phát hiện ra là ôi cái thiết kế của mình thực sự là quá kinh khủng đối với trẻ em thì người kỹ sư này đã bắt đầu phải suy nghĩ lại xem là làm thế nào để cái thiết kế của mình có thể mang lại được cái sự thoải mái nhất cho các em, và khi mà các em cảm thấy thoải mái và an toàn khi bước vào trong cái máy của mình, trong cái máy này. Và cái việc mà người kỹ sư này đã làm đó chính là làm việc với một nhóm các nhà thiết kế cùng với mình để có thể tìm ra được một cái cách để làm cho cái diện mạo của cái máy này nó thân thiện hơn và dễ chịu hơn với trẻ em ạ. And so now when children were going to use the MRI machine, they were being told, hey, you're about to go on an adventure. And they tell a story, there's a background, and they tell the children they're going to be hearing different noises. And in this particular case, they're going to be hearing ship noises, and they're going to be it helped the children become very calm and relaxed. Và khi mà người kỹ sư này đã làm việc với một nhóm những nhà tư vấn về thiết kế thì ông đã cố để hiểu xem là tại sao khi mà trẻ em đi vào đấy thì lại rất là kinh khủng, và thấu cảm xem là nếu mà đặt mình là trẻ con thì điều gì sẽ làm cho mình rất là thoải mái, rất là hào hứng khi mà bước vào trong cái máy này. Thì sau khi một chuỗi làm việc dài thì nhóm của ông cùng với các nhà thiết kế đã nói với các trẻ em, đã thay đổi diện mạo của cái máy cộng hưởng từ này thành những cái chuyến khám phá. Ở đây chúng ta có thể hiểu là ví dụ như ở đây là cái màn hình của các anh chị đang xem, đó chính là một con tàu chuẩn bị đi ra biển khơi, và các em nhỏ thì được dặn là này, chúng mình chuẩn bị là đi một chuyến khám phá đấy, thì việc của chúng mình là muốn trở thành những nhà thám hiểm thì chúng ta phải nằm im ở trong đấy ạ. So in his process, he was able to come up with a new design,
but he hadn't spent enough time in the empathy for the users. So when he got that feedback from those initial users of the smaller MRI machine, then he was able to go, okay, I'm now using design thinking to go back and address the needs of the users of his innovation. Vâng ạ, thì cái lúc đầu tiên là cái sản phẩm của ông thì mặc dù là một trong những đột phá trong y tế, nhưng mà nó lại không thực sự mang đến những cái trải nghiệm tốt cho người dùng. Do vậy là khi mà đã nhận được những phản hồi của các em nhỏ cũng như gia đình của các em, thì ngay lập tức thì ông cùng với team của mình đã thấu cảm và đưa ra được những cái giải pháp tiếp theo cho những cái đời máy tiếp theo, máy cộng hưởng từ tiếp theo ạ. Okay, so now we're going to just talk briefly about some of the design thinking, the benefits of design thinking. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ và thảo luận về những cái lợi ích của tư duy thiết kế ạ. Identifying users' needs and problems are essential to innovating for the future. Và lợi ích đầu tiên của tư duy thiết kế đó chính là giúp các em nhỏ có khả năng xác định nhu cầu của người dùng thực sự và vấn đề thực sự ở đây là gì ạ. Và để có được những cái giải pháp thực sự cải tiến cho tương lai ạ. And other benefits of design thinking are your strengths are valuable to a team. So working with others is essential for effective design thinking. Và cái việc thứ hai, lợi ích thứ hai của tư duy thiết kế đó chính là gia tăng được cái khả năng cộng tác theo nhóm, và việc có khả năng làm việc theo nhóm là một trong những cái điều rất quan trọng để có thể đưa ra một cái thiết kế tốt. Also, understanding that setbacks aren't necessarily failures, but opportunities to grow. There's a lot of value in all of the process of design. Và một trong những cái điều rất quan trọng trong tư duy thiết kế đó chính là các em hiểu được cái việc thất bại, và khi mà đã biết là mình sẽ có những thất bại như thế thì các em sẽ đứng lên từ chính những cái thất bại đấy để học hỏi được các cái bài học. And then one of the greatest things about design thinking is almost everything's never finished. There's through persistence, there's always room to improve, and hard work and teamwork is so important. Và một trong những cái điểm nữa trong tư duy thiết kế đó chính là cái quá trình thiết kế của chúng ta sẽ hầu như là không bao giờ kết thúc, nó sẽ tiếp tục mãi, và chúng ta cứ cải tiến dần cái sản phẩm của chúng ta, và cho đến khi mà chúng ta cứ tiếp tục làm việc nhóm với nhau cho đến khi mà sản phẩm của chúng ta thực sự chạm được đến người dùng ạ. To add to what Chris said, the opportunity for students to understand that they can try and fail, and that's not a bad thing, to encourage them to try new things and to keep trying even if it doesn't work the first, second, or third time is so valuable for students. Và thêm một ý nữa mà tôi muốn bổ sung vào đây, đó chính là các anh chị sẽ thấy là đây cái cơ hội cho học sinh khi mà áp dụng tư duy thiết kế, đó chính là cái tư duy của các em sẽ luôn luôn có cái tư duy là các em sẽ cứ thử rồi sau đó thất bại rồi chúng ta lại vài ba lần như thế rồi chúng ta lại có tự tin để tiếp tục đối mặt với những cái thử thách khác nữa. And so when we're thinking of the benefits for our students, being problem finders and problem solvers is a big deal, but really this mindset of there's always more, there's curiosity about the world around them is so important. Và một trong những cái lợi ích mà thêm nữa rất quan trọng trong tư duy thiết kế đó chính là hình thành cho các em cái tư duy mình là người giải quyết vấn đề, cũng như là luôn luôn tò mò tìm hiểu về thế giới xung quanh mình ạ. And like Alex was saying earlier about making school more like real life, these design thinking skills don't live just in our classroom. Vâng ạ, một trong những cái ý mà cô Alex vừa làm rõ thêm ở đây thì chúng ta cũng có thể thấy là nếu mà nhà trường vận hành theo cái cách của tư duy thiết kế thì nó sẽ rất gần với cuộc sống, và nó sẽ không bao giờ có thể gọi là bị đóng khung trong một cái giờ học, một đến 2 tiếng hoặc là 1 đến 2 tiết học trong lớp. As we think about the future of jobs and skills, as we look to the future, we talk about the fact that the jobs our current students will haven't been invented yet.
Và một trong những cái ý mà các thầy cô luôn dặn học sinh của mình đó chính là sẽ có những cái nghề nghiệp ở trong tương lai mà chúng ta sẽ không thể đoán định trước được. Do vậy là việc chuẩn bị những cái kỹ năng và kiến thức cần thiết là vô cùng quan trọng. So through design thinking, we are really building our students' skills and muscles for collaboration, innovation, problem solving, being able to thrive and flourish in the future in any of the new jobs that they will be a part of. Vâng ạ, và vì cái việc mà xây dựng cho các con, cho các em học sinh của chúng ta những cái kỹ năng và những cái kiến thức cần thiết và luôn luôn tư duy là mình là người đi giải quyết vấn đề và có khả năng hợp tác cũng như là đổi mới sáng tạo, thì đấy chính là những cái kỹ năng cần thiết để cho các em có thể là sẵn sàng đi vào trong tương lai đằng sau đó, với cái việc là chúng ta sẽ không biết là chúng ta sẽ làm gì trong tương lai, nhưng chúng ta có kỹ năng và chúng ta có kiến thức. Phần thứ 3, chúng ta sẽ cùng đến với phần là tư duy thiết kế được triển khai ở nhà trường như thế nào. Và ở đây chúng ta sẽ có 2 ý, đó chính là ở nhà trường The Dewey và trường Mount Vernon. Thì ở trường The Dewey thì cô Thảo xin được phép chia sẻ với ba mẹ một số những cái điểm quan trọng trong cái tư duy thiết kế mà đang được triển khai trong nhà trường. Đầu tiên đó chính là tư duy thiết kế thì được triển khai một cách rất có hệ thống từ giáo viên đến học sinh, chứ không phải là chỉ có một môn về tư duy thiết kế, mà tư duy thiết kế là một cái lối tư duy đang được hình thành và phát triển tại TDS từ giáo viên, học sinh đến nhân viên. Và giáo viên của TDS thì sử dụng tư duy thiết kế để định hướng cái khung để có thể thiết kế được chương trình học, hoạt động học tập để lấy học sinh làm trung tâm ạ. Thêm nữa là vậy thì như vậy là tư duy thiết kế được trang bị một cách có hệ thống ở TDS, tuy nhiên cũng sẽ có một môn học sẽ gọi là được đóng vai trò là nền tảng để trang bị sâu hơn cho các em về tư duy thiết kế, đó chính là môn MGE hay còn gọi là Maker Design Engineering, hay còn gọi tiếng Việt là môn sáng chế, đúng không ạ? Và ở đây thì các em học sinh sẽ sử dụng các cái kiến thức liên quan đến tư duy thiết kế, các công cụ tư duy hữu hình để các em có thể hiện thực hóa được ý tưởng của mình, cũng như là sử dụng các cơ sở vật chất của nhà trường. Và cô Thảo cũng xin bật mí với các anh chị phụ huynh, đó chính là năm nay nhà trường đang triển khai xây dựng một xưởng sáng tạo hay còn gọi là Makerspace với diện tích rộng 400 m² để phục vụ cho việc là học sinh mô hình hóa các ý tưởng của mình, cũng như là sản xuất có thể một số những cái ý tưởng là có thể được sản xuất hàng loạt, và một số những cái quỹ ở trong nhà trường cũng đang trong quá trình phê duyệt, thì đó chính là quỹ khởi nghiệp. Và đây chính là một trong những cái tiền đề mà để nhà trường hỗ trợ các em có thể là hiện thực hóa những cái ý tưởng mới lạ, sáng tạo của mình, và làm tiền đề cho các em tham dự những cái chương trình cuộc thi về kỹ thuật và đổi mới sáng tạo. Và rất vinh dự là mặc dù là nhà trường mới bắt đầu áp dụng tư duy thiết kế thôi, nhưng mà học sinh của trường The Dewey cũng đã có được những cái thành tựu nhất định. Thì ở đây cô Thảo xin chia sẻ với ba mẹ là 2 học sinh của trường The Dewey là bạn Huyền Anh và bạn Khánh An lớp 10 Budapest thì đã lọt vào top 12 trong chung kết quốc gia cuộc thi ITC năm 2021 ở đất nước Pakistan, là có cái quốc phục, có cái trang phục truyền thống thì rất là dài và rất là nóng. Vậy thì khi mà các em tìm hiểu về đất nước Pakistan thì các em đã đồng cảm, thấu cảm với người dân ở Pakistan, và các em đã đưa ra cái giải pháp là với cái áo như thế này thì chúng ta có thể lắp thêm được hai cái bộ phận, thì tạm gọi ở đây là 2 cái quạt, và 2 cái quạt này thì được triển khai, được sử dụng những cái nguyên vật liệu rất là thân thiện với môi trường và có khả năng là giúp làm mát và hong khô áo rất là nhanh. Và ở đây thì các em đã tham gia cuộc thi này dưới sự dẫn dắt và hướng dẫn của các thầy cô của môn JA, môn khởi nghiệp, hướng nghiệp, và các em cũng trải qua đầy đủ các bước trong quy trình tư duy thiết kế. Đầu tiên là đồng cảm, thấu cảm với những người dùng ở Pakistan, sau đó là cũng sản xuất thử, và các em đã đôi lần là thực sự là các em đã thử rất là nhiều, và đôi lần là cũng rất là nản một chút, nhưng mà sau đó các em lại tiếp tục đứng lên để
cố gắng và thành quả quả ngọt đã đến là các em đã lọt vào top 12 chung kết trong cuộc thi ICT năm 2021. Và thêm một tin vui nữa mà cô Thảo muốn chia sẻ với các anh chị phụ huynh, đó chính là bạn Trần Nguyễn Khánh An ở lớp 10 Budapest và 2 bạn học sinh của bạn Hoàng Phúc của trường Pháp La Fay và bạn Minh Đức đang học ở Mỹ thì cũng đã có được một thiết kế và được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO trao giải đại sứ trẻ về sở hữu trí tuệ năm 2021. Thì đây là một số hình ảnh và đây là sản phẩm của các em là chiếc mũ bảo hộ che kín đường hô hấp khi được bơm không khí liên tục qua một màng lọc khiến virus không thể xuyên qua. Và cô Thảo cũng là một trong những giáo viên rất được may mắn khi mà được chia sẻ với mẹ của Khánh An. Thì hiện tại thì Khánh An đang ở nước ngoài và hiện tại thì đang nhận cái chứng nhận là đại sứ đổi mới sáng tạo. Thì mẹ cũng chia sẻ là cái ý tưởng này đến với con rất là bất ngờ thôi, rất là ngẫu nhiên thôi, đó chính là thế bây giờ Covid như thế thì chúng ta đeo khẩu trang, tuy nhiên là mắt, mũi và các cái bộ phận khác trên gương mặt của các con của chúng ta vẫn cứ hở và các y bác sĩ của chúng ta vẫn cứ đang phải làm việc và có khả năng phơi nhiễm rất là cao. Vậy thì chính cái việc các con đồng cảm với các y bác sĩ rồi những người mà đang thực hiện cái quá trình chống dịch của mình thì các em đã có những cái ý tưởng rất là hay như thế này ạ. Thì đây là hình ảnh của các em trong cái lễ nhận chứng nhận là đại sứ đổi mới sáng tạo năm nay và vào cuối tháng 11 vừa rồi thì các em đã cùng với Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc để đi sang Thụy Điển ạ. And here's how this is what design thinking might look at different levels here at Mount Vernon. Và ở đây là thầy cũng sẽ chia sẻ một cái ví dụ mà tư duy thiết kế sẽ trông như thế nào ở trường Mount Vernon và với các cái lứa tuổi khác nhau ạ. Here, elementary students are seeing they're very curious about this lunar moth caterpillar. Vâng ạ, thì học sinh của thầy thì bây giờ nếu mà các anh chị nhìn qua bức ảnh thì các anh chị cũng có thể thấy là bạn ấy đang rất là tò mò với cái con sâu bướm này ạ. They want to know all kinds of things. They're very curious. All questions about how it moves. Why is it so small? Why is it big? How does it turn into a butterfly or a moth? Lots of questions. Và học sinh của thầy thì có hàng tỷ câu hỏi, thầy có thể nói là hàng tỷ câu hỏi nhiều lắm. Vì khi mà nhìn vào đây thì các bạn ấy có rất là tò mò với cái việc là thế mấy chú sâu này thì sẽ đi kiểu gì? Tại sao mà nhỏ như thế? Thế nếu mà nhỏ như thế này thì sẽ di chuyển như thế nào, rồi là sẽ biến thành sâu bướm ra sao? And that curiosity is so important because when they ask the questions, all of the learning that comes for the answer belongs to those students. Và những cái câu hỏi này là cực kỳ quan trọng bởi vì nó đến từ cái sự tò mò nội tại bên trong các em, và chính cái điều đấy làm cho các em giữ được cái tinh thần học tập của mình ạ. I think it's important also to point out that the idea of starting with questions here at Mount Vernon is implemented from preschool all the way through grade 12. So regardless if it's a science class where elementary school children are outside and curious about a caterpillar, or if they're grade 12 students who are learning calculus, we still start with questions. Và một trong những cái văn hóa của trường Mount Vernon đó chính là bắt đầu bằng câu hỏi, luôn bắt đầu bằng câu hỏi. Thì hiện tại trường Mount Vernon đang từ lớp 1 đến lớp 12 và được triển khai toàn hệ thống từ lớp 1 đến lớp 12, kể cả cho dù như các em đang là học sinh mầm non, học sinh tiểu học thì các em cũng vẫn bắt đầu bằng các cái lớp học bằng câu hỏi, hay kể cả thậm chí lên lớp 12 các em vẫn luôn đặt câu hỏi ạ. And a simple curiosity of how inchworms move or how worms move inspired some middle school students, grade 8, to explore movement through using microcontrollers and electronics. Và chính cái việc mà các em tò mò như thế thì về cái chuyển động của con sâu bướm như thế thì các em với các học sinh của lớp 8 thì các em đã cố thử là làm nào để có thể làm copy hoặc là bắt chước cái chuyển động của con sâu đấy bằng việc là sử dụng những cái bộ điều khiển micro hay là sử dụng những cái thiết bị điện tử để có thể áp dụng vào những cái tình huống mới. And so
when exploring how things move, these older students are now able to ask, hey, how can I replicate it? And then how can I apply it? Và khi mà chúng ta học sinh đã có những cái câu hỏi là thế làm thế nào để chúng di chuyển được, thế thì ngay lập tức khi mà với các học sinh lớn tuổi hơn thì các em sẽ có một cái câu hỏi là thế làm thế nào để chúng ta có thể áp dụng được các cái kiến thức đấy ạ? The boy on the left used microcontrollers to create the movement in our programming class, which is part of our MDE program. The boy on the right has used basic mechanics and is going to be applying those same principles from the inchworm curiosity to making his platform go up and down. Và khi các chị phụ huynh có thể nhìn thấy là bên trái màn hình là một trong những là một bạn học sinh lớp 8 và bạn ấy đang sử dụng những cái công cụ và sử dụng bộ điều khiển micro để có thể là tạo ra những cái thiết kế mà có thể áp dụng cái chuyển động của con sâu đo ở đấy. Và học sinh ở bên phải thì đã nghĩ ra một cái ý tưởng là thế thì nếu mà con sâu đo có thể co vào rồi giãn ra, co vào giãn ra, vậy thì các em sẽ tạo ra một cái thiết bị mà khi mà các em cần thì các em có thể nâng lên, và khi mà các em không cần thì các em có thể cho nó thấp xuống. So learning foundational elements like the curiosity, asking questions, applying the knowledge, learning the MDE sets the students up for future work in our upper school. Và cái việc mà các em tò mò, nuôi dưỡng cái trí tò mò của các em từ những cái bậc nhỏ, từ mầm non, từ tiểu học, nó thực sự là có ý nghĩa khi mà các em nó sẽ nuôi dưỡng cái khả năng tò mò, khả năng tìm hiểu, khả năng khám phá thế giới, cũng như là sử dụng các cái kiến thức đấy, sự tò mò đấy để áp dụng và tạo ra những cái giải pháp đổi mới và sáng tạo. And so when students go into the upper school, they're looking for connections in our community, in our business community, and try to solve real world problems for companies and others outside of our school community. Vâng ạ, vậy thì khi mà đã nuôi dưỡng như thế rồi thì khi mà bắt đầu học sinh lên cấp 3 thì lúc này bắt đầu các em sẽ tạo thành những cái cộng đồng của những nhà thiết kế và tạo thành cộng đồng của những người mà chia sẻ ý kiến với nhau, và ngay lập tức sau đó thì các em sẽ bắt đầu đi tìm những cái cộng đồng mà có khả năng kinh doanh, thậm chí là các em còn đi giải quyết vấn đề cho các cái công ty lớn. I'd also like to point out that most of the pictures and stories that we've talked about this evening have been heavily focused on the STEAM or STEM classes, both at Dewey and at Mount Vernon, but design thinking doesn't just live in MDE. Và cô Alex cũng muốn chia sẻ với các anh chị phụ huynh là trong những cái bức ảnh mà chúng ta đang có ở trong buổi hội thảo ngày hôm nay thì thường là nó sẽ tập trung nhiều vào môn MDE hay là môn STEAM hay là các cái môn học liên quan đến kỹ thuật. Tuy nhiên là cô muốn nhấn mạnh một điều, đó chính là tư duy thiết kế không chỉ ở lớp MDE, không chỉ ở lớp STEAM mà nó ở mọi nơi ạ. Again, through preschool all the way through grade 12, design thinking can live in the humanities classes, in art classes, in math classes, in a myriad of different ways. Vâng ạ, và từ khối mầm non cho đến lớp 12 thì tư duy thiết kế không phải chỉ có tồn tại ở trong mỗi lớp MDE đâu, mà nó sẽ còn có thể tồn tại ở trong tất cả các môn học và tất cả các lĩnh vực trong nhà trường, chẳng hạn như là môn nhân văn này, hay là môn nghệ thuật này, vân vân. For example, elementary students or high school students can use empathy during a character study when they are reading a novel. Và học sinh của chúng ta có thể là học về cái sự thấu cảm, thử cái sự thấu cảm ở trong lớp nhân văn khi mà các em đọc về một cái câu chuyện, một cái tác phẩm nào đấy ạ. They can also receive and give feedback both to peers or from the teacher on different projects that they're working on in class or at home. Và học sinh có thể nhận được phản hồi từ bất cứ ai, ví dụ như từ giáo viên hay từ các bạn trong lớp, hay về một cái dự án nào đấy của mình ạ. So design thinking also does not only
live in school and in the adult world. Và tư duy thiết kế thì không phải là chỉ có tồn tại ở trường học hay là chỉ tồn tại ở thế giới của những người trưởng thành đâu ạ. As parents, we can really support curiosity and collaboration and feedback and experimenting at home. Với tư cách là ba mẹ thì các anh chị có thể là hỗ trợ các con để có thể hình thành cho các con cái tư duy về tư duy thiết kế này từ rất là nhỏ mà ngay từ ở chính trong gia đình của chúng ta. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến cái phần mà cô Alex và thầy Chris rất là vui khi được chia sẻ với các anh chị, đó chính là chúng ta có thể giúp cho các con luyện tập về tư duy thiết kế ở nhà như thế nào. As parents, I think sometimes we feel that adults have the answers and know how to fix things, and children are too small to be a part of fixing a problem. Vâng ạ, thế thì cô cũng phải chia sẻ thật lòng là như thế này. Đôi khi người lớn chúng ta ấy là thường là hay suy nghĩ là trẻ con thì quá nhỏ để có thể giải quyết được một cái vấn đề gì đấy, hay là chúng ta là những người lớn chúng ta trưởng thành rồi, vậy thì chúng ta sẽ có hiểu biết tốt hơn, chúng ta sẽ giải quyết vấn đề nhanh hơn, gọn hơn và mượt hơn. So when a problem or if there's something at home that might need fixing, encouraging students or inviting your child to be a part of that is a great way to start building the design thinking skills and mindsets. Và cô cũng rất là mời gọi các anh chị phụ huynh là khi mà chúng ta ở nhà và chúng ta có bất cứ những cái vấn đề gì, ví dụ như hỏng hóc các cái thiết bị ở trong gia đình hay là có một cái vấn đề gì nhỏ nhỏ ở trong gia đình, thì chúng ta có thể bắt đầu, đấy chính là những cái hạt mầm mà để chúng ta có thể gieo cho học sinh cái tư duy thiết kế và bắt đầu khuyến khích các con có cái tư duy là các con là người đi giải quyết vấn đề ạ. So as an example, I will use an example from my family. We have dogs at home that have a water bowl. And I have two boys, and when they were younger, it was part of their chores were to take care of the animals. Và thế thì để lấy được một ví dụ thì cô sẽ chia sẻ ví dụ từ cái gia đình cô. Đấy chính là cô có 2 anh con trai. Thế thì khi mà hồi các em nhỏ ấy, thì nhiệm vụ của các anh đó chính là chăm sóc những cái con thú nuôi ở trong gia đình, những em chó này ở trong gia đình ạ. Yes. So the problem was that the water bowl continuously was empty and the dogs were messy and water was going all over the floor. That was the problem. Và vấn đề là nước thường xuyên bị đổ ra sàn, trong khi là các cái bát này thì lại không còn nước nữa, và khi mỗi một lần đổ nước như thế thì rất là bẩn và kinh khủng. The obvious solution would be to keep and continuously refill the water bowl, but I asked the children what other solutions could potentially solve this problem. Và vậy thì đơn giản nhất là cái giải pháp đơn giản nhất là bát mà hết nước thì đổ nước thêm vào thôi, cho chó uống, cho các em cún này uống là được. Thế nhưng mà cô đã chọn cái cách là mời gọi con của mình là giải quyết cái vấn đề này. Thế thì bây giờ làm cách nào để chúng ta có thể là vẫn cho chó uống nước nhưng không để làm đổ nước ra sàn nữa? So we first defined who is the user, and we actually realized there are two users in this situation: the dogs and the person refilling the water bowl. And we had to decide who we were designing for. Vâng ạ, thế thì cái bước đầu tiên chính là cái bước mà chúng ta sẽ phải xác định xem là ai là người sử dụng, quyết định xem ai là người sử dụng. Thì ở đây trong trường hợp này thì sẽ có 2 người. Một là người mà cho em chó uống nước, 2 là cái bạn chó đấy. Thế thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta, bước đầu tiên là chúng ta cần phải xác định xem là ai sẽ là người mà chúng ta muốn thiết kế giải pháp cho ạ. Yes. And we defined what the problem was, and there were actually 2 problems. The water bowl was consistently empty, and there was always water on the floor because the dogs were messy. Vâng ạ, và chính vì chúng ta có 2 cái đối tượng người sử dụng thì chúng ta cũng sẽ có 2 cái vấn đề. Vấn đề đầu tiên là các em cún thì lại cần nước,
trong khi nước thì lại bị đánh đổ ra sàn nhà. Yes. And then we brainstormed lots of different ways to solve the problems. Here are just some examples. We added extra bowls for more water. We had a self-filling water bowl that didn't need to be refilled as often because the water automatically went in. And the third option was just to move the water bowl to water plants because the dog was going to be messy anyway. And we could at least have the water, instead of the water going on the ground, the water could go into the plant. Vâng ạ, và ở đây là chúng ta cô đưa ra cho các anh chị phụ huynh một số những cái giải pháp mà các con đã thiết kế ra. Thế thì ở đây cái bước lên ý tưởng, động não để tìm được thật nhiều ý tưởng tiềm năng thì chúng ta có thể để cho các con thoải mái suy nghĩ xem là mình sẽ muốn giải quyết cái vấn đề này như thế nào. Thì ở đây có 3 cái ý tưởng mà cô đã nhặt ra để chia sẻ, để khoe với các anh chị. Đầu tiên là nếu mà với cái em chó màu đen mà đang uống nước ở trong cái bát mà trong có cái cây đấy ạ, thì chúng ta đã giải quyết được cho bạn ấy, cho cái người dùng, chính là cái người chủ mà phải thường xuyên đi dọn cái sàn nhà, thì bây giờ nước đổ ra sẽ đổ cái cây và cái cây sẽ lớn lên. Và cái phần thứ hai là cái cách thứ hai là em chó màu có cái giá màu xanh thì bây giờ người chủ sẽ không cần phải là suốt ngày đi đổ nước vào bát cho các em nữa, thì lúc này cái người dùng là em chó. Và cái cách thứ ba thì đơn giản là chúng ta cứ làm một cái giá cho cao lên tất cả mọi thứ, cho cao lên cả đồ ăn và cả cái bát, và cái bát đấy thì lại gắn liền với cái bàn, thì đấy cũng là một cái giải pháp hay ạ. As a parent, being able to ask my boys, what did you learn? What didn't work? What did work? How could you make your design better? It empowered them to be in charge of their learning and to try something new and test an idea and be curious rather than just giving them the answer and not allowing that curiosity to really grow. Và một trong những cái phần cực kỳ quan trọng ở trong tư duy thiết kế mà không thể bỏ qua, và cô cũng nhấn mạnh, đó chính là đứng lên từ thất bại. Thế thì chúng ta sẽ chia sẻ với các con của mình là cái việc thất bại, hoặc là cái việc mà mình cái sản phẩm, một cái thiết kế, một cái giải pháp của mình ngay lần đầu nó chưa thể thành công thì là cái chuyện quá bình thường. Và cái việc mà chúng ta thất bại thế thì chúng ta sẽ cần phải tìm ra lý do là vì sao nó lại có kết quả như thế, và chúng ta đã học được điều gì từ cái việc thất bại đấy, hay là chúng ta làm thế nào để chúng mình có thể có được một cái thiết kế, một cái sản phẩm tốt hơn thế nữa, mà có thể là không thất bại nữa, hoặc là có thể tốt hơn thế nữa. Yes. Something else that we can do as parents at home is to allow your child to take things apart and really understand how something works. Và một trong những cái tips nữa mà cô muốn chia sẻ với các anh chị phụ huynh, đó chính là cho các con là được đôi khi là được tháo rời những cái vật ở trong gia đình một chút, để các con có khả năng cũng như là có cái sự tự tin khám phá thế giới theo cách riêng của mình, thì để các em có thể biết được là những cái đồ vật này, rồi những cái chất như thế này thì nó sẽ vận hành như thế nào. Yes. We can allow our students to fix things, to test which tool is the best one to use. Maybe the first tool they choose doesn't work and they need to look for something different. Và chúng ta hãy cứ khuyến khích trẻ em là hãy sửa đi, hãy làm và sửa đi, xong sau đó là khi trong cái quá trình mà các em làm, các em thất bại như thế thì các em thấy là cái thiết bị này thì không hoạt động hiệu quả với cái tủ này chẳng hạn, thì các em lúc đấy các em sẽ học được một cái bài học là cái thiết bị này không phù hợp, chúng ta sẽ chuyển sang cái thiết bị khác ạ. Cooking is another great opportunity for children to be a part of, where they can mix different flavors together and explore and try and test and just be curious about something new. Và một trong những cái ý mà hai thầy cô đã chia sẻ rất là nhiều, đó chính là chúng ta nuôi dưỡng cho các con cái sự tò mò ngay từ khi bé. Chúng ta hãy cứ để cho các con được khám phá, để cho các con được thử, rồi mô hình, rồi kiểm tra, để nuôi dưỡng cái sự tò mò đấy cho đến khi mà các con lớn, thì lúc đấy sẽ là những cái lúc mà chúng ta hái quả ngon. Các con sẽ trở thành những người mà có khả năng giải quyết vấn đề. I think in general,
children are innately curious, and we want to encourage questions about the world around them. So as we go about our day, if they come to the store with us, or if we're in the car, encourage questions. And when they ask a question, ask, what do you think? Where could you find the answer? Instead of just giving them the answer, who could you talk to that might be able to help you? Really encourage that curiosity and even more questions. Vâng ạ, và một cái thông điệp nữa mà cô muốn gửi đến tất cả các anh chị phụ huynh đó chính là trẻ em thì luôn luôn tò mò. Vậy thì chúng ta sẽ nuôi dưỡng cái sự tò mò này, chúng ta có thể nuôi dưỡng cái sự tò mò này ở khắp mọi nơi. Ví dụ như chẳng hạn như là ngay kể cả khi mà những cái cuộc trò chuyện giữa ba mẹ và các con ở trong xe ô tô thôi, thì chúng ta là người lớn thì chúng ta sẽ không chỉ là đưa cho các con câu trả lời, mà chúng ta sẽ gợi mở để con có thêm trí tò mò, để có thể hiểu được, và cũng có thể là chẳng hạn như là các con có thể tìm thêm thông tin ở đâu này, hay là chúng mình có thể nói chuyện với những ai để có thể tìm thêm thông tin để có thể hiểu hơn, rồi là con hay là em hãy chia sẻ thêm nữa đi. Yeah. And then offer feedback. We like to say here at Mount Vernon that feedback is a gift. Và đây là một trong những cái phần mà cô rất muốn chia sẻ với phụ huynh, đó chính là phản hồi là một món quà. Và ở trường Mount Vernon, tất cả các giáo viên và học sinh luôn coi là phản hồi là những món quà. We are big proponents of the work out of Harvard University's Project Zero, which is all about visual thinking routines. It means making your thinking visible. Vâng ạ, và cô cũng muốn chia sẻ với các anh chị phụ huynh là ở trường Mount Vernon thì nhà trường cũng đang sử dụng những cái công cụ tư duy hữu hình, công cụ tư duy trực quan mà được phát triển bởi trường đại học Harvard, có tên là dự án là Project Zero, tức là dự án số 0. Đây là một dự án có lịch sử khoảng hơn 50 năm của trường đại học Harvard, và đây là dự án mà cung cấp cho chúng ta các cái công cụ tư duy trực quan để chúng ta có thể trực quan hóa cái suy nghĩ của mình, ngay cả cái cách chúng ta phản hồi chúng ta cũng thể trực quan được ra. So these are two visible thinking routines, or VTRs, like we call them, that are great ways to offer feedback to students of any age. Và đây là hai cái công cụ tư duy trực quan hay công cụ tư duy hữu hình mà các thầy cô ở Mount Vernon luôn sử dụng rất là nhiều. Đầu tiên đó chính là bản đồ 4 góc, và thứ hai là công cụ là em thích, em mong, vậy thì. Yes. So, for example, to use the VTR on the right, I like, I wish, what if. This might be a great way for a parent to give feedback to a student on something that they have maybe tested or invented at home. I like, what about the project you like? I wish, something that you wish they had incorporated or wish they had thought about. What if, and then being able to ask a further question. Và thì cô cũng có chia sẻ lấy ví dụ thêm cho các anh chị là về cái công cụ là em thích, hoặc là tôi thích, hoặc là bố mẹ thích, là tôi muốn, tôi mong. Vậy thì ở trong cái cột mà bố mẹ thích hoặc là em thích, thì ví dụ như các con đang có một cái dự án hoặc một cái sản phẩm gì đấy mà các con đang làm, chẳng hạn mô hình ở nhà chẳng hạn, và các con chạy đến khoe với các anh chị, thì các anh chị có thể phản hồi là bố mẹ rất là thích những cái phần này, phần trên đỉnh của cái Lego của con, hay là phần dưới đáy, và bố mẹ mong là con sẽ có, và trong cái cột là bố mẹ mong thì các anh chị sẽ chia sẻ thêm với các con là ở những cái phần mà bố mẹ thấy là nếu mà thêm vào như thế này thì sẽ tốt, và cột cuối cùng là vậy thì chính là những cái câu hỏi thêm nữa, cũng như những cái gợi ý thêm nữa để cho các con có thêm ý tưởng. So two additional resources that we love here at Mount Vernon are these two books available in Vietnamese. Creative Confidence, the book on the left, is by Tom and David Kelly, the two brothers from Stanford University. Vâng ạ, thì cô cũng chia sẻ thêm với các anh chị phụ huynh có hai cái tài liệu mà các anh chị phụ huynh có thể tìm đọc thêm, và một trong hai quyển sách này thì đã có bản tiếng Việt. Đầu tiên là Creative Confidence thì là quyển tự tin sáng tạo, là có hai tác giả là Tom Kelly và David Kelly, và
đây là hai cái tác giả rất nổi tiếng về tư duy thiết kế ạ. Yes. The book on the right by Tony Wagner, he is a very famous and important educator who his work has very much shaped the work here at Mount Vernon. Và cái cuốn thứ hai là cuốn đổi mới sáng tạo. Thì đây là một trong những cái quyển sách mà được một nhà giáo dục tên là Tony Wagner đã viết, và đây là một trong những cuốn sách được xuất bản bán chạy nhất trong toàn nước Mỹ ạ. Vâng ạ, thì trên đây là cái phần trình bày và chia sẻ của hai chuyên gia từ bên Mỹ và dưới sự hỗ trợ và đồng hành từ phía cô Thảo. Vâng ạ, xin nhường lời lại cho cô Thanh Thảo ạ. Dạ vâng ạ, xin cảm ơn phần chia sẻ rất là đầy đủ thông tin cũng như là tâm huyết đến từ các diễn giả của chúng ta. Thì đến thời điểm hiện tại chúng ta cũng đã cùng nhau đi qua những thông tin rất là đầy đủ về phương pháp tư duy thiết kế ạ. Và trước khi đến phần hỏi đáp cuối cùng thì tôi cũng rất mong các ba mẹ thì chúng ta hãy cùng quét phần QR code đang hiển thị ở trên màn hình, hoặc là có thể click vào đường link mà ban tổ chức có gửi qua phần chat ạ, để chúng tôi có thể nhận được những ý kiến đánh giá của các ba mẹ về chất lượng của buổi hội thảo ngày hôm nay. Vâng, xin mời ba mẹ thì chúng ta sẽ dành ra khoảng thời gian khoảng tầm 2 phút thôi để trả lời các câu hỏi. Những ý kiến đóng góp quý báu của ba mẹ thì sẽ giúp chúng tôi có thể cải tiến chất lượng của chương trình hội thảo được tổ chức trong thời gian tới đây. Thì xin mời các ba mẹ thì chúng ta hãy cùng quét phần QR code hoặc click vào cái đường link mà ban tổ chức có gửi qua tin nhắn đấy ạ. Và cũng xin được tiếp lời cô Thảo là hội thảo của chúng ta còn chưa kết thúc đâu ạ, còn một phần quan trọng nữa, và hai chuyên gia của chúng ta rất là mong muốn được chia sẻ và thảo luận với các anh chị phụ huynh, đó chính là trả lời các câu hỏi của các anh chị phụ huynh. Và cô Thảo phải chia sẻ là ở cái email mà trước hội thảo thì hôm nay là nhận được số câu hỏi kỷ lục của các anh chị phụ huynh là hàng trăm câu hỏi, và thực sự là đã rất là cân não để có thể lựa chọn ra những cái câu hỏi mà sẽ đưa vào cái nội dung trình bày như thế này để làm sao mà giải đáp được những cái câu hỏi của các anh chị phụ huynh. Tuy nhiên là ngoài ra các anh chị phụ huynh có thể hoàn toàn đặt câu hỏi ngay ở trong phần chat để hai chuyên gia của chúng ta có thể trả lời và giải đáp ạ. Dạ vâng ạ, cảm ơn cô Thảo rất nhiều. Và bây giờ thì chắc là chúng ta sẽ đến phần mà quý vị phụ huynh cũng mong chờ rất lâu rồi. Đó chính là phần hỏi đáp chuyên sâu với các diễn giả của chúng ta. Vâng, thì xin phép được đọc câu hỏi đầu tiên ạ. Câu hỏi đầu tiên đến từ chị Đỗ Lệ Quyên, là phụ huynh của bạn Nguyễn Khánh. Phụ huynh có hỏi diễn giả rằng cách phát triển sự độc lập trong tư duy của trẻ là gì ạ? Dạ vâng, xin mời các diễn giả của chúng ta. So, Mr. Chris and Miss Alex, the first question is, how can the parents have to develop our student independence? Ooh, developing student independence. Independent thinking. Oh, I think Alex talked a little bit about this earlier in that somewhere between when children are very young and very curious, and by the time they graduate high school, somehow they stop asking questions, right? They stop being so curious about the world around them. Encouraging that sometimes looks like exploring the world with the children if they're younger, right? I know that I have a 7-year-old and he wants to do so many things, but I think he's too small, but there's something that he can do that might help him still be curious about that. Okay. Does that make sense? Yes. Vâng ạ, với câu hỏi đầu tiên thì thầy Chris có trả lời là như lúc nãy thì cô Alex cũng đã chia sẻ với các anh chị phụ huynh, đó chính là việc cùng đồng hành với các con trong cái quá trình mà khám phá thế giới. Excuse me. So, thầy có ví dụ là với việc là bạn nhỏ nhà thầy là có 7 tuổi. Thế thì việc mà các con tò mò hay là mong muốn được khám phá những cái thiết bị ở những cái thế giới, có những cái ý tưởng khác, thì ba mẹ có thể đồng hành cùng với các con, rồi đặt câu hỏi cho các con, rồi hướng dẫn các con thêm những cái thông tin. Ví dụ như cô Alex lúc đấy cũng có nói là thay vì trả lời các câu hỏi của các con thì sẽ hỏi thêm các con để các con chia sẻ thêm, cũng như là hỏi thêm là thế thì chúng ta có thể tìm thêm thông tin ở đâu, hay là chúng ta có thể hỏi ai nữa để có thêm câu trả lời ạ. Vâng ạ, câu hỏi tiếp theo em nhận được đó chính là
Okay, so how to help my kids visualize the step in solving problem. Và câu hỏi đó chính là làm thế nào để hỗ trợ các con trực quan hóa các bước trong quá trình giải quyết vấn đề ạ? Yes. Oh. That's another good question. Yeah. I So think. go ahead. Sorry, Alex. No, go ahead, Chris. I was just going to say sometimes it's as simple as at different levels, identifying problems and ways to solve can look in different ways. With my younger students, grade 2, in the years past, I've just gone, okay, what's number 1? What's the problem? 2, what are some solutions? 3, how did they work out? And 4, make a decision to go back to the beginning and try again. Sometimes it's that simple, but it can get a lot more complicated. Just wanting to test something out is so important. Vâng ạ, thầy Chris và cô Alex thì lúc nãy thực sự là rất là thích cái câu hỏi này, tại vì thế nên là các thầy cô đã rất là mong muốn được chia sẻ. Thì thầy Chris thì có muốn chia sẻ trước, thì thầy đã nói là thế thì cái việc này nó rất là đơn giản. Chúng ta sẽ có một cái quy trình mà ở các cái độ tuổi khác nhau. Vậy thì nói tự chung lại thì ví dụ như là với các bạn lớp 2 của nhà thầy chẳng hạn, thì thầy sẽ nói là ok, so bước đầu tiên là chúng mình sẽ cần biết xem là vấn đề là gì. Bước thứ 2 là thế thì các con có những cái giải pháp như thế nào. Bước thứ 3 là các cái giải pháp đấy nó có hiệu quả hay không, và nó hiệu quả như thế nào. Và cái bước cuối cùng là sau khi mà có các cái giải pháp đấy rồi thì chúng ta sẽ quay lại cái bước ban đầu tiên, đó chính là vấn đề của chúng ta là gì ạ? Yes. The next question. Làm thế nào để áp dụng phương pháp tư duy thiết kế cho trẻ mầm non và áp dụng như thế nào? Okay, so we have another question. How can the method be applied to kindergarten students and how to apply it? That's a great question. I can talk to that. So again, keep in mind that you do not have to have the entire process for it to be called design thinking. Vâng ạ, cái ý này thì cô Alex thấy rất là một câu hỏi rất là hay, nên là cô Alex sẽ xin được giành quyền trả lời câu hỏi này. Câu hỏi này đầu tiên là các anh chị nhớ rằng là không nhất thiết là chúng ta phải đi qua đầy đủ tất cả các cái bước trong quá trình tư duy thiết kế thì mới là tư duy thiết kế ạ. Yes. Very young children are very curious. Yes, and they sometimes don't realize that there are multiple options for the same thing. Vâng ạ, thì trẻ nhỏ rất là tò mò về thế giới xung quanh, và do vậy là chúng ta sẽ có những trẻ em sẽ có những cái sự lựa chọn đa dạng trong ở thế giới của các em ạ. Sometimes it's as simple as offering a few different choices, which opens the younger students' eyes to see that there are multiple options. Vâng ạ, và cô Alex rất muốn chia sẻ với các anh chị phụ huynh là cái việc đầu tiên là chúng ta sẽ có thể giúp cho các em nhỏ của chúng ta là thấy là không phải là tất cả vấn đề chỉ có một cách giải quyết duy nhất, mà chúng ta sẽ cho học sinh thấy là một vấn đề nhưng chúng ta sẽ có rất nhiều hướng tiếp cận và rất nhiều cách giải quyết khác nhau ạ. Yes. So a quick example from our kindergarten class, the students were learning about animal habitats, and they were asked to design they had to choose an animal, and then they had to design the perfect habitat for that animal as part of a class project. Vâng ạ, thì cô cũng sẽ đưa ra một cái ví dụ như này. Thế thì học sinh của trường Mount Vernon, đây là một cái bài thuộc lớp mầm non, đó chính là các em học về môi trường sống, cái nơi sinh sống của động vật. Thế thì đầu tiên là các em sẽ chọn cái con vật mà các em muốn thiết kế, và cái thử thách thiết kế của em là thiết kế một cái nơi, một cái chỗ mà ở cho các bạn động vật. Yes. So based on their choices, students were put into different groups and started researching about that animal that they chose. So what does the animal eat? Where does the animal sleep?
what type of climate does the animal live in. And then they got feedback from a local zookeeper that they interviewed about their particular animal. Vâng ạ, thế thì ở đây thì sau khi mà học sinh mà đã hiểu được cái nhiệm vụ của các em rồi thì các em sẽ đến với bước tiếp theo, đó chính là các em sẽ phải làm nghiên cứu đối với trẻ em mầm non ấy ạ. Đó chính là các em sẽ phải biết là cái loài động vật đấy thì ăn thức ăn gì, rồi các bạn ấy ngủ, thói quen ngủ như thế nào, hay là cái môi trường sống của các bạn ấy ra sao, rồi là thậm chí là trường còn đưa cả các bạn ấy đến một cái sở thú ở nơi mà các con có thể được tự mình hỏi hoặc là phỏng vấn những cái bác quản lý ở trong sở thú để hỏi thêm về các thông tin mà con vật mà mình sẽ thiết kế ạ. What they learned was that each animal needed a specific habitat designed just for that animal, and that maybe some of the choices that they had made needed different solutions, and they had to go back and redesign their habitat. And they got feedback from other students and from the zookeeper on their prototype. Và sau đó thì các em sẽ bắt đầu tự mình thiết kế ra cái nơi ở cho cái loại động vật đấy mà các em đã chọn. Thế thì sau khi mà các em làm rồi thì có thể là các em sẽ phải làm lại và sẽ có rất là nhiều những cái thiết kế khác nhau, bởi vì sau khi các em làm xong thì các em sẽ được nhận feedback hoặc là nhận phản hồi từ chính bạn trong lớp, từ thầy cô, hoặc thậm chí là trường còn mời cả bác quản lý ở trong sở thú đến để đưa phản hồi cho các em. Yeah. The next question is, okay, so when and how do parents start to introduce design thinking to kids? Again, we kind of talked about that a little earlier, that asking questions and being curious about the world starts with the youngest of children, and really fostering that and getting them to see that there's lots of choices and lots of options and possible solutions can start very small. Can I add? But I'm sorry, Ms. Tong, before you go, I think maybe also the idea that the parents should also be curious with their children. Okay. Vâng ạ, đây là một câu hỏi mà em vừa hỏi hai chuyên gia, đó chính là làm thế nào, khi nào và làm như thế nào thì ba mẹ có thể bắt đầu hướng dẫn con về tư duy thiết kế. Thế thì cô cũng đã chia sẻ là đây là cái câu mà chúng ta cũng đã vừa thảo luận ở bên trên, thì cô cũng vừa nhắc lại, đó chính là chúng ta sẽ luôn luôn bắt đầu giúp cho học sinh bắt đầu bằng câu hỏi này, rồi là luôn luôn khuyến khích các con khám phá thế giới xung quanh mình này, và cho trẻ thấy là để giải quyết một vấn đề thì chúng ta sẽ có rất nhiều cách để giải quyết chứ không chỉ có một cách. Và lúc đấy thầy Chris rất là hào hứng và thầy cũng có nói là thế thì một cái ý mà các anh chị phụ huynh có thể luôn luôn nhớ đến là chúng ta trong quá trình mà chúng ta giới thiệu về tư duy thiết kế thì chúng ta có thể bắt đầu bất cứ lúc nào, và hãy luôn luôn là tò mò cùng với những các con của mình ạ. Yes. Ms. Tao, the demonstrating, I'm sorry, just to add on, I keep thinking of things. Okay. But when we model good curiosity for all students, for all of our children, then they're going to continue to be curious. But if they ask a question and then we tell them no, or we tell them don't worry about it, or we give them the answer, then they're not interested anymore. They become less curious. Và thầy Chris muốn bổ sung thêm một cái ý ở đây là mà thầy rất là khao khát được chia sẻ với các anh chị phụ huynh, đó chính là cái việc chúng ta đồng hành cùng với con tò mò. Nghĩa là như nào? Ví dụ là chúng ta sẽ làm mẫu là thế nào, các con sẽ tò mò như thế nào. Ví dụ như là khi mà chúng ta thấy một cái hiện tượng gì đấy thì chúng ta sẽ bắt đầu đứng trước mặt con và làm mẫu là thế thì có rất là nhiều câu hỏi, ba mẹ có rất là nhiều câu hỏi. Vậy thì khi mà trẻ em quan sát cách mà chúng ta hành xử với các cái hiện tượng và chúng ta tò mò như thế, thì các con cũng sẽ bắt đầu có cái thói quen xây dựng cái sự tò mò của mình với các hiện tượng và thế giới xung quanh mình. Nếu mà chúng ta có một cái vấn đề gì đấy mà học sinh hỏi hoặc là các con mình hỏi mà mình bảo là ôi thôi không cần phải quan tâm với nó đâu, bỏ đi, không cần phải quan tâm, thì đến cái lúc đấy thì ngay tại cái thời điểm đấy là chúng ta đã đánh mất một cái cơ hội mà chúng ta có thể nuôi dưỡng cái sự tò mò của các em rồi ạ.
Hiện tại thì ban tổ chức nhận được một câu hỏi nữa từ phụ huynh của bạn Trần Hà An. Với tư duy thiết kế sẽ mạnh hơn khi học tương tác, nhưng hiện tại thì học online sẽ giảm hiệu ứng khá nhiều. Vậy có cách nào để giải quyết vấn đề này không ạ? Dạ vâng ạ, thì em xin được phép trả lời câu hỏi này. Thì nếu mà các anh chị phụ huynh đã tham gia hội thảo về môn MD, môn sáng chế, môn MD STEAM rồi, thì các anh chị sẽ được giới thiệu về các dự án, các kiểu dự án ở trong môn MDE. Đó là có 2 kiểu dự án truyền thống và dự án số. Dự án truyền thống là các dự án mà các con sẽ làm việc trực tiếp với các đồ vật thật và các công cụ thật ở trong phòng MD hoặc là phòng Makerspace là xưởng sáng tạo. Còn dự án số 2 là dự án số. Thì dự án số các con sẽ sử dụng các công cụ số để thiết kế. Ví dụ như là sử dụng Power App là để thiết kế các cái website phục vụ cho một cái mục đích cụ thể nào đấy. Chẳng hạn như các con nhận được một cái đề bài là thiết kế website hoặc là một cái app cho một công ty nào đấy, ví dụ như công ty đồ ăn chẳng hạn, thì người ta yêu cầu là khi mà khách hàng vào thì họ sẽ phải nhìn thấy các loại đồ ăn và giá cả, và tùy thuộc vào cái yêu cầu của người đặt hàng thì các con sẽ là những người mà đi thiết kế app hoặc là thiết kế 3D sử dụng Tinkercad hay là Fusion 360 ạ. Dạ vâng ạ, hiện tại thì ban tổ chức cũng nhận được khá nhiều câu hỏi, tuy nhiên thì thời gian chương trình của chúng ta cũng có hạn. Vậy thì với tất cả các câu hỏi còn lại thì ban tổ chức xin phép được ghi nhận và sẽ giải đáp cho các ba mẹ thông qua email ạ. Thì hiện tại thì chúng ta cũng đã cùng nhau đi qua một hành trình khá là dài. Thì tôi cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành đến các diễn giả của chúng ta cũng như là ba mẹ thầy cô đã dành thời gian để tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. Chúng tôi hy vọng rằng buổi hội thảo này thì cũng đem đến cộng đồng thầy cô, cha mẹ và học sinh Việt Nam những thông tin hữu ích về phương pháp giáo dục tiên tiến ở trên thế giới. Và nhà trường thì rất mong muốn được đồng hành cùng quý vị phụ huynh để có thể đưa phương pháp giáo dục này đến gần hơn với các thế hệ học sinh để giúp các con trở thành những con người bản lĩnh, sẵn sàng đối mặt với những thách thức cũng như là thay đổi của thế giới. Dạ vâng, xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các chương trình sau ạ.